Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Món chè trôi nước hầu như là rất quen thuộc với nhiều gia đình. Hôm nay, Hana xin chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn một cách pha bột và một cách tạo hình rất là độc đáo, giúp viên chè vừa đẹp, vừa mềm dẻo, dù để qua ngày không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần bột màu cam. Hana sử dụng 100g bột nếp cho vào tô, thêm vào 100ml nước cà rốt. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp và để qua một bên. Trong một cái tô khác, mình sẽ cho vào 40g bột tàng mì, thêm vào 40ml nước sôi khuấy đều và nhồi thành một khối. Hana có để hình gói bột lên cho cô bác, anh chị và các bạn dễ tìm để mua. Sau đó mình sẽ cho phần bột này vào bột màu cam và nhồi đều. Bột tàng mì có tác dụng giúp viên chè luôn dẻo mềm dù là để nguội qua ngày. Khi nhồi xong, mình sẽ bọc kín khối bột lại để qua một bên để tránh bột bị khô. Tiếp theo, mình sẽ đi nhồi bột màu trắng. Hana sử dụng 50g bột nếp, thêm vào 50ml nước, mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Phần bột màu trắng mình sẽ sử dụng 20g bột tàng mì cho vào chén, thêm vào 20ml nước sôi, mình cũng trộn đều và làm giống như bột màu cam. Với bột tàng mì, khi chế nước sôi, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để cho nước thật sôi và chế trực tiếp vào. Vì nếu mình để nước không được sôi thì phần bột này sẽ lỏng và không quyện lại được thành một khối. Sau đó mình sẽ lấy ra khoảng 15g bột để qua một bên. Phần còn lại thì mình cũng đậy kín lại để tránh bột bị khô. Phần bột nhỏ này mình sẽ thêm vào 1/2 muỗng cà phê bột cacao, nhồi cho đều màu lại và cũng bọc khối bột lại để tránh bột bị khô. Bột sau khi nhồi xong, mình sẽ để qua một bên khoảng 20 phút cho bột nở. Hôm nay, Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm nhân mè đen rất là thơm ngon. Cho vào cối xay 70g mè đen rang vàng và mình sẽ đem xay cho thật là nhuyễn. Bắt một cái chảo lên bếp ở lửa vừa, cho hết phần mè đen đã xay mịn vào. Thêm vào 75ml nước, mình sẽ trộn đều cho nước và mè thật là hòa quyện. Phần đường Hana sử dụng 45g. Mình cho đường vào, trộn đều cho tới khi đường tan hoàn toàn. Để nhân được béo và thơm hơn, Hana sử dụng thêm 45g bơ đậu phộng. Mình cũng trộn đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Sau đó thêm vào 23g bột bánh dẻo. Hana có để hình bột bánh dẻo kế bên để cho cô bác, anh chị và các bạn cũng dễ tìm mua. Mình cũng trộn ở lửa vừa thêm 1 phút nữa. Sau 1 phút, mình sẽ cho vào 10g bơ lạc trộn đều và tắt bếp để nguội. Sau khi phần nhân nguội thì mình sẽ chia nhân ra khoảng 10g trên một viên. Phần nhân và bột mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana tạo hình nha. Phần bột màu cam, Hana cân 2 lần, mỗi lần 30g. Phần bột màu trắng,
mình sẽ cân cũng 30g, nhưng mà lần này mình chỉ sử dụng 1 viên bột thôi. Tiếp theo, mình sẽ xe dài những viên bột này. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng làm dài quá, khoảng 15 cm là được. Phần bột màu trắng mình sẽ đặt ở chánh giữa. Chia bột ra làm 6 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được 15g. Với mỗi phần bột, mình sẽ vo tròn lại. Và ấn dẹp để qua một bên. Để tạo thêm những hoa văn độc đáo trên viên chè thì Hana lấy ra một ít bột màu nâu và mình sẽ xe dài ra. Và tạo hình như Hana đang làm, hoặc nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn chọn. Mình để xen kẽ khoảng 5 tới 6 đường gạch ngang là được. Lật ngược khối bột lại, phần hoa văn mình để mé ngoài, cho nhân vào chánh giữa. Mình sẽ túm tròn và vo đều lại. Để chống dính cho bột và những viên chè sau khi luộc được bóng bẩy hơn thì Hana áo thêm ở ngoài một ít bột năng. Sau khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ che lại để tránh bột bị khô. Bắt sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi, dùng đũa khuấy nhẹ dòng nước, giúp cho những viên bột không bị dính. Thả từ từ từng viên bột vào, dùng đũa đẩy nhẹ và nấu cho tới khi những viên bột này nổi lên hoàn toàn là bột chín. Bột sau khi chín thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ vớt những viên bột này cho vào một thau nước đá lạnh để cho bột được săn chắc lại. Để nấu nước đường ăn kem, Hana sử dụng 500ml nước. Mình sẽ cho vào một cái son nhỏ. Thêm vào 20g gừng cắt sợi, 1/4 muỗng cà phê muối khuấy đều và đậy nắp lại nấu sôi. Phần nấu nước đường này, cô bác, anh chị và các bạn mình nấu lúc mình luộc bột, hoặc là mình có thể nấu trước. Khi nước sôi, cho vào 150g đường cát khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Khi đường tan hết, mình hạ lửa nhỏ, nấu riu riu, cho nước đường được đậm đà và ra chất gừng cho thơm. Sau đó mình vớt những viên chè cho vào nước đường, nấu sôi lại và tắt bếp. Chè này cô bác, anh chị và các bạn dùng nóng hay là dùng nguội đều rất là ngon. Lớp vỏ ngoài thì rất là mềm dẻo, phần nhân với hương vị vô cùng đặc biệt, thêm một ít mè trắng rang vàng lên trên. Sự kết hợp này sẽ mang đến cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một hương vị của món chè trôi nước.